Xuyên không vào sự kiện sinh tồn trên đường cao tốc, bắt đầu với một chiếc xe van. Vậy mà tôi lại nâng cấp nó thành một pháo đài chiến tranh di động. Hệ thống không nghe lời ư? Tôi sẽ cho nổ tung cả cái hệ thống đó luôn. Hành trình kịch tính bắt đầu rồi đây. Đây là nơi quái quỷ nào vậy? Giải đấu của tôi vừa mới bắt đầu mà, Bip. Chào mừng bạn đến với trò chơi sinh tồn trên đường cao tốc. Vui lòng bốc thăm phương tiện bay màu của bạn. Hóa ra là xuyên không thật rồi. Cái này còn vui hơn chơi game nhiều. Bắt đầu bốc thăm thôi. Chúc mừng bạn nhận được phương tiện hạng C, xe van. Đang ghép nối các loại tài năng cho bạn. Đây chẳng phải là chiếc xe van tôi hay dùng để đi giao hàng sao? Chẳng lẽ xuyên không rồi vẫn bắt tôi đi giao hàng à? Bip. Hoàn tất ghép nối tài năng. Chúc mừng người chơi nhận được tài năng duy nhất thuộc loại tăng trưởng. Nhân viên giao hàng sao? Đúng là vẫn bắt mình đi giao hàng mà. Chờ đã. Tài năng duy nhất thuộc loại tăng trưởng. Cái tiền tố này nghe có vẻ khá lợi hại đấy. Người chơi sở hữu tài năng nhân viên giao hàng. Mỗi khi lái xe giao hàng đi được 10 game sẽ nhận được một bưu kiện lam tâm nhé. Hệ thống đang ghép nối đồng đội cho bạn. Bạn có thể lên xe chờ đồng đội đến, cùng nhau bắt đầu hành trình. Nội thất trong xe đã thay đổi hoàn toàn rồi. Chắc là do hệ thống đã cải tạo lại. Tôi là hệ thống giọng nói trên xe. Người chơi nhất định phải tuân thủ các quy tắc trò chơi sau đây. Mấy quy tắc này cũng không khó hiểu lắm. Tóm lại chỉ có một câu, là cứ cùng đồng đội tiến về phía trước thôi. Để xem các trang khác còn thông tin gì không nào. Chỉ số sức khỏe không được thấp hơn 20. Chỉ số sức khỏe này chắc có liên quan đến năng lượng và lượng nước trong cơ thể nhỉ. Sau này phải chú ý đến con số này mới được. Đồng đội của bạn đã ghép nối thành công. Hi hi, mời bắt đầu hành trình của các bạn. Chào đồng đội. Lạnh lùng thế sao? Chẳng chào hỏi câu nào đã đi luôn rồi. Ai, bỏ đi, mình tự lái xe đi vậy. Đồng đội các thứ chỉ làm chậm tốc độ phát triển của mình thôi. Cảnh báo, cảnh báo. Khoảng cách giữa các đồng đội vượt quá 500 mét. Khoảng cách giữa các đồng đội vượt quá 600 mét. Cái cảnh báo này chắc chắn không phải điềm lành rồi. Chủ động rời khỏi đội, nhân viên của đội. Vượt quá một game so với đội sẽ bị trừng phạt. Hình phạt sắp bắt đầu. Hóa ra không phạt mình à, vậy thì cứ tự nhiên. Này, ở đây không được ngủ đâu nhé. Đúng là mắc nợ cô mà. Vừa thành đồng đội đã bắt tôi phải chăm sóc cô rồi. Không biết hệ thống trừng phạt cô ta thế nào. Sao lâu thế rồi mà vẫn chưa tỉnh. Ting, bạn đã đi được 40 game. Nhận được một bưu kiện lam tâm. Bưu kiện lam tâm liệu có bưu kiện Đông Phong không nhỉ? Bạn nhận được 10 quả táo. Sử dụng một quả táo có thể tăng 5 điểm no bụng và 5 điểm nước. Không ngờ vật tư đầu tiên lại có được nhiều tài năng. Cái tài năng nhân viên giao hàng này đúng là không tệ. Ồ, ngọt thật, ngon quá. Cô tỉnh rồi à? Đây là đâu? Trên xe của tôi. Vừa nãy nếu tôi không bế cô lên xe thì có lẽ cô đã bị nắng phơi thành xác khô rồi. Cảm ơn anh đã cứu tôi. Ăn quả táo bổ sung năng lượng đi. Xe mô tô của cô tôi để ở phía sau rồi. Giờ thì cùng ngồi xe này của tôi đi. Cảm ơn anh. Tôi tên là Bạch. Cô là bác sĩ sao? Đúng vậy, anh biết tôi à? Không lẽ lại khéo thế sao? 3 tháng trước, bác sĩ chữa bệnh cho tôi lại gặp nhau ở đây. À thì, một người anh em của tôi trước đây có đến chỗ cô khám bệnh. Ồ, chúng ta cũng thật là có duyên. Hi hi, đúng vậy nhỉ. Ting, đã hoàn thành 10 game hành trình. Nhận được một bưu kiện chuyển phát. Nước này từ đâu biến ra thế? Tại sao tôi lại không có tài năng nhỉ? Nghề nghiệp bác sĩ của cô có lẽ chính là kỹ năng tài năng bẩm sinh của cô rồi. Trong trò chơi sinh tồn này, biết y thuật cũng là một kỹ năng rất lợi hại đấy. Mấy điểm sáng bên lề đường phía trước có phải dương vật tư không? Ting, phát hiện một dương tài nguyên mới. Lại xa thế này cuối cùng cũng gặp được dương tài nguyên rồi. Để xem có món gì nào. Ting, chúc mừng nhận được 10 lít xăng, 4 cái đinh sắt, 400 gram bánh mì, 4 chai nước khoáng siêu không gian. Cái rìu trên mặt đất cô cứ cầm lấy. Có nước, có thức ăn, còn có cả vũ khí. Tốt, tốt lắm. Chúng ta chia đồ đi. Mỗi người lấy một nửa, đưa tôi một cái. Rìu là được rồi. Những thứ khác cứ để cho anh đi. Tôi tin tưởng anh. Lỡ như tôi gặp chuyện, không biết đồ trong ba lô có biến mất cùng lúc không? Thức ăn và nước uống cứ để riêng vào ba lô mỗi người đi. Như vậy sẽ không sợ bị trắng tay cả đội. Cô nói có lý. Vậy chúng ta chia ra nhé. Lái xa thế này rồi mới tìm thấy một điểm vật tư.
Xem ra ngày đầu tiên vật tư vẫn còn rất khan hiếm. Đúng vậy, mở mấy cái hộp chuyển phát từ tài năng rồi. Cũng chẳng mở ra được món gì ra hồn. Con đường lái xe của bạn đã đạt 100 km. Đã mở khóa hệ thống nâng cấp phương tiện cho bạn. Và hệ thống bạn làm việc. Báo cáo đại nhân, những người sinh tồn mới đã vào vị trí. Rất tốt, cứ theo kế hoạch mà làm. Những người sinh tồn mới đến này, liệu có mang lại cho tôi chút bất ngờ nào không đây? Ha ha ha, sinh tồn đường cao tốc 100 km. Hệ thống nâng cấp phương tiện đã mở rồi, nhanh thế này đã có thể nâng cấp xe rồi sao? Nguyên liệu vẫn còn thiếu nhiều lắm. Không biết mấy nguyên liệu này có dễ tìm không? Đây toàn là nguyên liệu bình thường thôi mà, chắc chắn không khó tìm đâu. Để xem bạn làm việc nào. Vậy mà có thể phân giải vật phẩm. Trong ba lô tôi có khá nhiều bưu kiện kỳ lạ. Không biết có phân giải được không nhỉ? Nếu mấy cái bưu kiện đó cũng phân giải được thì cái tài năng này của anh đúng là nghịch thiên thật sự. Để tối nay lúc nghỉ ngơi rồi thử xem sao. Giờ ban ngày vẫn nên chạy thêm vài cây số thì hơn. Tinh, đã đủ 10 km. Nhận được một bưu kiện lam tâm. Sao thế này? Gửi cho tôi một bưu kiện của nước Mỹ xinh đẹp sao? Nước Mỹ cũng thuộc Lam Tinh, điều này rất hợp lý. Không, đây không phải hợp lý, chúng ta thường gọi đó là chân lý. Không thèm diễn nữa luôn à, ngày đầu tiên đã cho thứ này. Chúc mừng nhận được vật phẩm liên kết cá nhân. Món quà vĩnh hằng bất diệt. Vô hạn đạn phẩm chất tím. Độ bền 30, sức mạnh 50. Độ rộng 10, hi hi, cái này nhất định phải dừng xe ngay. Tôi phải thử xem độ chính xác có cao không. Bắn cái gì bây giờ nhỉ? Xin lỗi nhé, chọn ngươi vậy. Hi hi, không thể bắn cái gì xa hơn một chút được sao? Họng súng của anh sắp chạm luôn vào cây xương rồng rồi kìa. Ha ha, lần đầu chơi mà bắn ra được là tốt lắm rồi. Dù sao đạn dược cũng cung cấp vô hạn, cứ luyện tập nhiều là ổn thôi. Khẩu này vô hạn đạn mà vẫn văng ra vỏ đạn sao? Cái này đúng là ngoài dự đoán thật. Anh đang nghĩ gì thế? Tôi đang nghĩ, liệu có thể cho vỏ đạn vào bàn làm việc để phân giải không nhỉ? Không hổ danh là sinh viên ưu tú tốt nghiệp trường y, đầu óc này số nhanh thật đấy. Anh luyện tập thêm đi, rồi thu gom hết đống vỏ đạn lại. Bắn sướng tay quá đi. Tay bị giật đến tê cả rồi. Anh thử xem vỏ đạn có phân giải được không đi. Vui lòng thêm vào vật phẩm cần phân giải. Bắt đầu phân giải. Chúc mừng nhận được 2 đồng tiền đồng. Tuyệt quá, thực sự có thể phân giải được. Tiếc là không phải đinh sắt. Nếu không thì đã có thể nâng cấp xe nhanh hơn rồi. Theo lệ thường thì đồng cao cấp hơn sắt. Tiền đồng chắc chắn sau này sẽ có lúc dùng đến thôi. Nhìn kia, phía trước lại xuất hiện điểm sáng rồi. Cũng giống lần trước. 4 dương tài nguyên dị tinh. Để tôi đi lấy rồi đi tiếp. Chờ đã. Ở đây không giống lần trước. Không giống chỗ nào? Lần trước có 2 cái rìu đặt trực tiếp trên mặt đất. Vũ khí đặt trực tiếp trên đất, chứ không phải trong dương vật tư. Cô không thấy rất đột ngột sao? Tôi cảm thấy đây là hệ thống đang ám thị cho chúng ta rằng các điểm vật tư phía sau có thể sẽ có nguy hiểm. Cô nói có lý. Tôi sẽ cẩn thận, lần này để tôi đi mở cho. Cô ở phía sau quan sát nhé. Có nguy hiểm thì nổ súng ngay. Anh cẩn thận đấy. Cô đừng bắn chúng tôi là tôi an toàn lắm rồi. Cái dương cuối cùng rồi. Mau ngồi xuống. Không phải chứ người anh em, có lịch sự không vậy? Tôi còn chưa kịp nói lời thoại mà anh đã nổ súng rồi. Khẩu súng đó là đi mượn nên anh vội trả hay sao? Tiểu Bạch, cô không sao chứ? Tôi không sao, không sao là tốt rồi, lên xe đi thôi. Chúng ta phân giải con sói này đi. Nguồn protein có sẵn đây rồi. Đúng là dân chuyên nghiệp có khác, không chút cảm xúc nào. Toàn là kỹ thuật thôi, con sói này cũng khá béo đấy, đủ ăn trong mấy ngày rồi. Tôi lấy cho cô mấy chai nước, cô dọn dẹp qua một chút đi, vài chai nước đổi lấy đống thịt sói này cũng không lỗ. Sao anh vẫn chưa lái xe? Vui lòng nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông. Anh thật là, lái xe giữa sa mạc mà cũng đâm trúng cây cho được. Anh có biết lái xe không vậy hả? Trong vòng 200 km chỉ có đúng một cái cây này, thế mà cũng đâm vào được. Tóc dài quá nên hơi che mắt chút thôi. Rõ ràng là cứ nhìn lén nên mới không tập trung lái xe. Tóc cô dài quá à? Vậy để tôi giúp cô. Anh muốn làm gì? Cắt tóc làm đẹp tôi cũng biết chút ít đấy. Để tôi cắt tóc cho cô. Anh thấy có ai cầm rìu đi cắt tóc không? Tôi thấy anh giống đi xử lý người ta hơn đấy. Bớt lời đi, đưa đầu đây cắt xong nhìn cả người sảng khoái hẳn ra. Rõ ràng là người xấu mà cứ thích bảo là đi cắt tóc. Anh tưởng khán giả không nhận ra chắc.
Mau đi sửa xe đi. Henry mặc nguyên bộ đồ đỏ. Đúng là hợp với tính cách của bà cô này thật. Hệ thống, ra đây. Xe này của tôi phải sửa thế nào? Ban làm việc có chức năng sửa chữa phương tiện. Chỉ cần cung cấp đủ nguyên liệu là có thể tự sửa chữa. Đã chưa rồi, cô không ăn chút gì sao? Tôi vẫn chưa đói. Đừng khách sáo. Tôi mở dương bưu kiện ra được khá nhiều đồ ăn đây. Có chuối, khoai tây chiên, mì tôm, còn có cả một chiếc cung hỗn hợp. Có nhiều đồ ăn thế này chúng ta cũng không ăn hết được. Hay là mang một ít đi đổi lấy xăng đi. Chỉ cần xe không dừng thì bưu kiện của anh sẽ liên tục được gửi tới thôi. Tôi cũng đã tính đến chuyện dùng thức ăn đổi xăng rồi, nhưng không chắc chắn được. Liệu sau này có còn thức ăn xuất hiện nữa không? Cứ tích trữ thêm chút nữa rồi hãy đổi. Tôi nghĩ có thể đổi thịt sói đi. Dù sao chúng ta bây giờ cũng không có lửa. Thịt sói sống chắc chắn là không ngon rồi. Lát nữa dương bưu kiện để cô mở nhé. Thứ gì không dùng được thì cứ phân giải luôn. Tôi sẽ tập trung lái xe. Anh mà không tập trung lái xe thì lát nữa lại lãng phí vô ích đấy. Phải tốn đinh sắt để hệ thống sửa xe cho anh. Phát hiện điều kiện nâng cấp phương tiện đã đạt. Có nâng cấp phương tiện không? Thịt sói treo trên kênh giao dịch đều đã bán. Hết rồi, dùng 4 cân thịt sói. Đã đổi được 4 phần thủy tinh và 4 phần cao su. Chỗ còn lại đều đổi thành đinh sắt rồi. Đổi nhanh thế sao? Xem ra thức ăn của những người khác còn khan hiếm hơn chúng ta tưởng tượng. Sau này việc trao đổi thức ăn phải thận trọng hơn. Ít nhất phải để lại đủ lượng nhu cầu cho mình trong 3 năm ngày. Phần dư ra mới có thể tính đến chuyện mang đi trao đổi. Hệ thống, nâng cấp phương tiện, bắt đầu nâng cấp. Mời người chơi xuống xe chờ đợi. Thời gian nâng cấp khoảng 10 phút. Hoàng hôn giữa sa mạc đúng là đẹp thật. Khói đơn độc giữa sa mạc thẳng tắp, mặt trời tròn lặn xuống dòng sông dài. Chắc hẳn là đang nói về khung cảnh như thế này. Đây là câu thơ Vương Duy miêu tả chiến trường mà. Dùng ở đây không đúng lắm nhỉ? Trong trò chơi sinh tồn này, nơi này sớm muộn gì cũng sẽ trở thành chiến trường thôi. Vậy thì hãy cứ tận hưởng cảnh đẹp lúc này đi. Hoàn tất nâng cấp phương tiện, người chơi có thể tiếp tục hành trình của mình. Chuyện này là sao? Giống như cổng truyền tống vậy. Vào xem là biết ngay thôi. Xe của mình chắc chắn sẽ không có nguy hiểm. Đây là công nghệ không gian sao? Phía sau vậy mà lại có thêm một không gian lớn thế này. Bên ngoài vẫn là xe van, bên trong lại biến thành xe dã ngoại rồi. Tuy hơi sơ sài một chút, nhưng ít nhất buổi tối không cần phải ngủ trên ghế nữa. Cô cứ nghỉ ngơi ở đây trước đi. Ban đêm vật tư nhiều hơn ban ngày. Để tôi lái tiếp. Nửa đêm cô hãy dậy thay tôi. Hay là anh nghỉ trước đi. Anh đã lái xe cả ngày trời rồi. Tiểu Bạch tuy thỉnh thoảng hơi nóng này, nhưng cũng biết quan tâm người khác đấy chứ. Trước đây tôi toàn lái xe đi giao hàng cả ngày. Quen rồi. Thường xuyên lái xe thì cột sống cổ và thắt lưng chắc chắn không tốt đâu. Tôi cũng có học qua một chút về mát đến xa nắn xương. Để tôi bóp vai cho anh thư giãn một chút nhé. Đây là kiểu đồng đội thần tiên gì vậy? Đúng là cao thủ toàn năng mà. Mình nhặt được bảo vật rồi. Thoải mái quá, mệt mỏi tan biến sạch sành xanh. Ồ, hệ thống giọng nói trên xe phiên bản mới phục vụ quý vị. Xe cấp 2 đã có hệ thống hình ảnh mới rồi sao? Cao cấp quá. Nhưng tại sao hình ảnh lại là một nữ cảnh sát? Xét thấy người chơi vừa mới. Được rồi, cô đừng nói nữa. Đây là đêm đầu tiên của sinh tồn đường cao tốc. Nguy hiểm ban đêm sẽ cao hơn, nhưng thu hoạch cũng sẽ nhiều hơn. Ban đêm lái xe một mình hơi buồn chán. Hệ thống có thể giúp gì được cho anh? Mở chút nhạc đi, được. À, đừng mở nữa, tôi không nghe đâu. Đêm hôm khuya khoắt mà mở loại nhạc này, làm tôi buồn đi vệ sinh quá. Bên ngoài lại tối om thế kia, không dám ra ngoài thì phải làm sao? Ô. Hi hi, thoải mái hơn nhiều rồi. Hệ thống, mở kênh giọng nói đi. Nghe xem những người khác đang tán chuyện gì. Coi như nghe đài phát thanh vậy, lái xe chán quá. Để tôi kể cho mọi người nghe một câu chuyện ma nhé. Kể cái con khỉ ấy mà chuyện ma. Anh em ơi, vật tư ban đêm đúng là gấp đôi đấy. Mau chạy đi thôi. Đội 3 người của chúng tôi một đợt gặp trực tiếp 12 cái dương luôn. Vật tư trong 2-3 ngày tới coi như được bảo đảm rồi. Vật tư gấp đôi, liệu nguy hiểm cũng gấp đôi không? Cuối cùng cũng có người hỏi trúng trọng điểm rồi. Vật tư tuy quan trọng, nhưng an toàn tính mạng còn quan trọng hơn nhiều. Nguy hiểm có gấp đôi không thì tôi không rõ. Dù sao thì người trong kênh khu vực đêm nay lại ít đi hơn 100 người rồi. Cửu Tinh chăm chú lắng nghe cuộc trò chuyện trong kênh. Bỗng nhiên phía trước ánh sáng trắng lóe lên. Hi hi, dương vật tư đến rồi. Cửu Tinh lái thẳng xe đến bên cạnh dương vật tư, dùng đèn xe quan sát xem xung quanh có nguy hiểm gì không. Xung quanh hình như không có gì nguy hiểm, có thể yên tâm mở dương rồi. Vậy mà còn giấu một dương tài nguyên 2 sao nữa. Nhìn chiếc dương 2 sao này, Cửu Tinh không thể không cảnh giác. 7 cái dương phía trước đều không xuất hiện dã thú.
Cái dương 2 sao cuối cùng này, lỡ như vọt ra một con dã thú cấp 2 sao thì khó giải quyết lắm. Cửu Tinh suy nghĩ một lát, quyết định thu dương vào trong ba lô trước. Chờ ban ngày ánh sáng tốt rồi mới mở dương. Tài nguyên đúng là gấp đôi thật. Chịu khó xem trò chuyện khu vực, đúng là có thể thấy được nhiều thông tin hữu ích. Hi hi, đi thôi nào. Đến lúc dậy thay ca rồi. Tôi đi ngủ đây. Lúc nào buồn chán cô có thể nghe trò chuyện khu vực. Trong đó có người kể chuyện ma đấy. Còn đích danh mà cũng muốn dọa tôi sao? Chị đây từng ngủ qua đêm ở nhà xác rồi đấy nhé. Các bảo bối ơi, tôi lại đến rồi đây. Tập 2 của Kinh Hoàng nơi hoang dã đến rồi. Những bạn muốn nghe, chỉ cần một chai nước hoặc một lít xăng là có thể vào kênh riêng của tôi để nghe rồi. Đúng là có người kể chuyện ma thật. Em gái này chắc chắn 8 phần kiếp trước là Sister Zimmer rồi. Triều Bạch chỉ cần ngồi ở ghế phụ không cần lái xe. Trong lúc buồn chán cô ấy đã nghe chuyện ma cả đêm. Ting, chúc mừng bạn đã đến với ngày thứ 2 của sinh tồn đường cao tốc. Thử thách sa mạc nóng bỏng đã mở. Chúc người chơi may mắn. Cô thực sự không cần ra phía sau nghỉ ngơi một chút sao? Xe toàn là anh lái. Anh vất vả hơn tôi nhiều. Tôi ở đây nói chuyện cùng anh cho vui. Từ hôm nay bắt đầu xuất hiện thời tiết thiên tai rồi. Nhiệt độ cao hơn hôm qua mấy độ liền. Không biết lát nữa còn tăng thêm bao nhiêu nữa. Trong xe có điều hòa thì không sợ nóng. Đêm qua xem trong kênh thấy có người dự đoán sau này vật tư chắc sẽ không dễ dàng kiếm được như hôm qua nữa đâu. Điều này rất có khả năng. Chỉ là không biết là giảm số lượng vật tư hay là tăng thêm độ khó khi thu thập thôi. Chúng ta có nên tăng thêm thành viên không? Như vậy có thể tăng số lượng vật tư thu được. Tôi cũng có nghĩ qua chuyện này rồi, nhưng hiện tại chưa có ai đáng tin cậy cả. Mạo hiểm kéo người vào đội sợ là sẽ có ẩn họa. Hai người cứ thế tán chuyện bâng quơ. Chẳng mấy chốc đã đến địa điểm làm mới vật tư mới. Hai người vừa mới xuống xe, nhiệt độ thiêu đốt khiến cả hai có cảm giác như đang bước vào lò nướng. Cảm giác này ít nhất cũng phải hơn 40 độ rồi nhỉ. Mau lấy xong vật tư rồi lên xe thôi. Vẫn quy tắc cũ. Tôi mở dương, cô ở phía sau bảo vệ tôi. Tiểu Bạch nói xong liền tiến lên mở dương tài nguyên. Cửu Tinh tiện tay lấy luôn chiếc dương 2 sao đêm qua ra, rồi ném qua đó luôn. Cái dương 2 sao đó mở ra được món gì tốt không? Là một bản thiết kế. Quay lại xe rồi xem tiếp. Tiểu Bạch nhanh chóng lấy hết vật tư ra. Cả hai quay trở lại trong xe. Mở ra được món gì tốt thế? Anh nhìn xem. Phát hiện bản thiết kế tấm pin mặt trời. Có tiến hành cải tạo phương tiện không? Trực tiếp nâng cấp xe van thành xe Haber rất tiện xăng luôn sao? Càng chơi game càng thấy mình trẻ ra. Giống như chơi tab trên điện thoại vậy. Ở đây không có ai gọi anh là em trai đâu. Anh cũng giỏi thật. Đường thẳng thế này mà cũng lật xe được. Lấy được bằng lái xong tôi cũng không hay lái xe lắm. Toàn là cưỡi mô tô đi làm thôi. Hay là để tôi lái cho. Anh ra phía sau nghỉ ngơi một chút đi. Tiện thể mở hết đống dương chuyển phát ra luôn. Tôi thấy mình vẫn còn lái được mà. Đừng. Tin nhỏ của tôi giờ vẫn còn đang đập thình thịch đây này. Hừ. Cái tên đáng ghét này. Dám không tin tưởng mình. Ai, bỏ đi. Nể tình anh cho tôi mở hộp mù chuyển phát. Tha thứ cho anh đấy. Hi hi, mở bưu kiện còn thú vị hơn lái xe nhiều. Hôm nay hơi lạ nhé. Lái gần 300 cây số rồi mà mới chỉ gặp đúng một điểm vật tư. Để xem trong cây những người khác có bị vậy không. Anh em ơi, hôm nay khoảng cách làm mới vật tư là 150 km đấy. Lầu trên nói đúng rồi. Hơn nữa vật tư trong dương so với hôm qua cũng ít đi một chút. Không thể nào đâu. Vừa ngủ dậy mà trời đã sập rồi sao? Xe của chúng tôi đã hết xăng rồi, cầu xin đại lão thu nhận. Vật tư thực sự bị giảm bớt rồi. Xem ra hôm nay lại có một đợt người bị đào thải rồi. Vận may kém thế sao? Trời nóng thế này mà lại mở ra một đống áo khoác đại quân. Còn 2 cái nữa chưa mở. Hy vọng ra được món gì đó tốt chút đi. Ồ, tôm khô hỏng và mũ rơm rách. Cái thứ rác rưởi gì thế này? Mỗi lần ra vào không gian phía sau đều phải dừng xe. Phiền phức thật đấy, hệ thống. Trong không gian sinh tồn tôi có thể mở một cái cửa thông vào xe không? Có thể, cần tiêu hao 4 cái đinh sắt và 2 thỏi đồng. Đơn giản thế thôi sao? Nâng cấp cho tôi. 3 cái này lại là thứ gì đây? Chẳng lẽ hôm nay không cho được món nào ra hồn sao? Ở đây sao lại có thêm cái cửa thế này? Chẳng thấy thay đổi gì cả mà. Hệ thống, cô có đang trêu tôi không đấy? Cái hệ thống chết tiệt này dám tạo ra một cái cửa chiều không gian vô hình. Xích nữa là mình hết hồn. Mấy cái dương bưu kiện đó mở ra được gì rồi? Mở ra một đống đồ tạp nham. Nhưng có một cái dương mở ra 3 thứ kỳ lạ lắm. Chẳng phải chỉ là một cái vòng tay thôi sao? Có gì lạ đâu chứ, gà thật. Chúc mừng người chơi nhận được vòng tay khế ước. Nếu người chơi không cần, tôi có thể thu hồi với giá 2 cái đinh sắt. Thứ lợi hại thế này
Mà cô dám đòi thu hồi với giá 2 cái đinh sắt à? Cút đi. Đeo cái này vào, chẳng phải là biến người khác thành nô lệ sao? Cho nên cái vòng tay này là một món đồ tốt đấy. Cô nhìn tôi thế này là muốn đeo vòng tay cho tôi sao? Cô đừng có hiểu lầm. Cô thử nghĩ xem, giả sử một ngày nào đó khi cô đang mở dương, đột nhiên có dã thú xuất hiện, tôi trực tiếp triệu hồi cô về bên cạnh mình. Chẳng phải an toàn hơn là để tôi trực tiếp ra tay sao? Nghe anh nói cũng có lý đấy. Nhưng tại sao không phải là anh đeo vòng tay? Để tôi triệu hồi anh nhỉ? Hi hi, cô quên rồi sao? Đạo cụ đặc biệt nhận được từ bưu kiện đều là vật phẩm khóa. Chỉ có tôi mới dùng được thôi. Dương vật tư. Đúng là cứ 150k mới làm mới một lần. Có 4 cái dương không biên giới. Vẫn quy tắc cũ, lên đi Tiểu Bạch. Vâng thưa chủ nhân. Chuyện gì vậy? Lúc nãy khi xuống xe tôi đã đeo vòng tay vào rồi. Không ngờ hiệu quả lại cường điệu như vậy. Hi hi, nghĩ thông suốt là tốt rồi, cô đừng có làm loạn đấy. Đợi mở xong dương thì giúp tôi tháo vòng tay ra nhé. Chú ý an toàn. Có dương 2 sao nào không? Không có, toàn là tài nguyên phổ thông 1 sao thôi. Anh, mau kéo tôi với. Cái dương này không ổn rồi. Tiểu Bạch, qua đây. Hi, tôi lại tới rồi đây. Tiểu Bạch, cô không sao chứ? Tôi không sao. Lại ra một con sói trắng, đội trưởng đừng ra tay, là tôi đây. Á. Để cô xem ai mới là thần xe thu danh sơn. Thần xe ơi, cho hỏi một lái xe lên cây thì cần tổng cộng mấy bước vậy? 3 bước, thể hiện. Nhấn ga, rồi tông vào đá. Xem ra trước khi tông cho ngáo ngơ, tôi còn thấy anh ta khá vạn năng đấy. Tại sao trình độ lái xe lại kém đến vậy chứ? Giờ phải làm sao đây? Ăn cơm trước đã. Bụng đói rồi. Hệ thống, nâng cấp xe. Không nghe thấy sao, chỉ còn cách tung chiêu cuối thôi. Hệ thống đen, nâng cấp xe. Tôi đây, người đâu rồi? Nâng cấp xe, được thôi. Phát hiện điều kiện nâng cấp không đủ. Thiếu thủy tinh S2, không nghĩ cách đưa xe xuống. Giờ nâng cấp xe để làm gì chứ? Nâng cấp xe hoặc sửa chữa xe đều có thể đặt lại xe về trên đường cao tốc. Giờ còn thiếu 2 phần thủy tinh. Tôi còn phải leo lên để mua đây. Mau nếm thử thịt sói tôi nướng này. Ngon cực kỳ luôn. Tôi vừa đi mua có cái thủy tinh thôi mà. Một mình cô đã sơi hết nửa con rồi. Hoàn tất nâng cấp phương tiện. Có thể tiếp tục hành trình của bạn rồi. Xe ổn rồi. Chúng ta đi thôi. Lần nâng cấp này coi như dùng sạch hết nguyên liệu rồi. Còn dùng không ít thức ăn và nước uống để đổi lấy 2 phần kia. Để xem thuộc tính xe sau khi nâng cấp nào. Cơ bản không có gì thay đổi. Chỉ là điều kiện nâng cấp tiếp theo cần một chiếc xe. Có nghĩa là gì nhỉ? Hỏi hệ thống thử xem. Hệ thống, ra đây. Tôi đây, điều kiện nâng cấp tiếp theo cần một chiếc xe. Nghĩa là sao vậy? Nâng cấp tiếp theo cần tiêu tốn một chiếc xe cung cấp. Các người có phải trò chơi sinh tồn đường cao tốc chính quy không vậy? Coi chiếc xe van của tôi là gì chứ? Chơi trò nút trưởng tiến hóa à? Hừ, thích thì chơi, không thích thì đi mà tông cây tiếp đi. Anh ta nói chiêu mộ thêm đồng đội mới là rất cần thiết rồi. Cướp bóc cũng là một cách thôi. Đội xe ẩn danh, mở phó bản ẩn toàn khu, rừng rậm cuồng dã. Sau 10 giây sẽ tiến vào. Mời người chơi chuẩn bị sẵn sàng. Xem ra đây đúng là một trò sinh tồn đường cao tốc không bình thường rồi. Tự nhiên lại có một phó bản tạm thời. Đầu tiên, bạn đã đến rừng rậm cuồng dã. Thời gian phó bản kéo dài 6 tiếng. Phó bản này đầy rẫy nguy hiểm, nhưng cũng sẽ có những thu hoạch ngoài ý muốn. Chúc người chơi may mắn. Cái phó bản này chơi thế nào cũng không nói rõ nữa. Xem mọi người trong kênh nói gì nào. Có lẽ sẽ có thông tin gì đó hữu ích. Kênh chat khu vực trong phó bản không thể sử dụng. Chẳng lẽ vào phó bản rồi vẫn cứ phải lái xe mãi sao? Nếu nhận thưởng dựa trên khoảng cách di chuyển thì trong 6 tiếng chúng ta có thể đi tối đa 700 km. Giờ cô cứ duy trì tốc độ lái xe nhanh nhất đi. Chắc chắn là không sai đâu. Hi hi, chỉ là một chiếc xe van nhỏ, chặn nó lại đi. Rõ rồi, sao tự nhiên lại xuất hiện một chiếc xe nhỉ? Em rằng kẻ đến không thiện lành gì đâu. Hình như hắn định áp sát chúng ta đấy.
Dám chọc vào thái sơn của tôi sao? Tôi cũng không nhịn được nữa rồi. Đua xe khô máu với bọn chúng luôn. Đứa trên xe mau xuống đây cho tao. Chúng tôi xuống rồi đây, các người định làm gì nào? Hi hi, con có một em gái khá xinh đẹp, cũng có gan đấy chứ. Cầm hai cái rìu cùi bắp mà cũng dám chặn xe, vẫn quy tắc cũ. Kẻ xấu cứ để hạ hồi xử lý. Lái BMW thì định hoành hoang đến mức nào chứ? Chiếc xe BMW này, chỉ vì thấy trên đường có một chiếc xe van nhỏ mà dám tùy ý động vào người ta sao? Đứa trên xe mau xuống đây cho tao. Chúng tôi xuống rồi đây, các người làm gì được nào? Chặn xe chúng tôi là muốn gì hả? Tìm các người xin ít vật tư để cứu nguy thôi. Em gái đối diện có muốn đổi đội xe không? Chiếc BMW của tụi này xịn hơn cái xe rách kia, nhiều lắm đấy. Vừa nói thiếu cái xe để nâng cấp thì đã có người mang tới rồi. Hi hi, vậy thì chúng ta miễn cưỡng nhận lấy thôi. Cái gì kia? Chó săn châu Phi? Trong rừng mà sao lại có chó săn nhỉ? Hay là chúng ta rút trước đi, đợi chúng ăn no rồi mình quay lại thu xe sau. Lỡ như lũ chó săn ăn no rồi cứ lở vườn gần đây không đi thì sao? Cũng có khả năng đó. Thôi thì nhân lúc này tiêu diệt sạch luôn cho rồi. Meo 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 meo. Lời thoại của tôi còn chưa nói xong mà. Tôi vẫn chưa thể hẹo được đâu. Hãy theo dõi hoạt hình Anchorhan, nếu không tôi đằng xuất không cam tâm đâu. Nói xong lời thoại rồi đấy, chắc là đã đằng xuất sạch rồi, lại xem thử đi. Đinh, phát hiện 5 túi đồ có thể nhặt. Phát hiện 5 bộ phận xe có thể nhặt. Nhặt hết tất cả. Hi hi, còn xác của lũ chó săn này thì sao? Có muốn mang đi luôn không? Chó săn là loài ăn xác thối, không ăn được đâu. Ở đây mùi xì dầu nồng nặc quá, em là sẽ dẫn dụ những dã thú khác tới. Chúng ta mau đi thôi. Cô đoán xem trong túi của bọn chúng có gì nào? 110 lít xăng. Còn có cái này nữa, đây là bản vẽ cải tạo sao? Bản vẽ cải tạo máy tích nước cỡ lớn phẩm chất tím. Hơn nữa sau khi dung hợp ba lô của bọn chúng, ba lô 30 ngăn, ban đầu của chúng ta cũng đã nâng lên 45 ngăn rồi. Có thể thu hoạch phong phú thế này, chẳng trách ai cũng muốn đi cướp đồ của người khác. Xem ra sau này những chuyện thế này sẽ xảy ra không ít đâu. Bản chất của trò chơi sinh tồn chính là tranh thủ nhiều tài nguyên hơn cho bản thân. Cho dù cô không ra tay thì người khác cũng chẳng tha cho cô đâu. Chúc mừng người chơi nhận được 100 bưu kiện. Tài năng của bạn đã thăng cấp. Cứ mỗi 10 game tiến lên sẽ nhận được số lượng bưu kiện tương đương với số thành viên trong đội. Ngoài ra, mỗi lần có thể chỉ định một bưu kiện theo phân loại. Nâng cấp nhanh vậy sao? Hiệu quả sau khi nâng cấp đúng là tuyệt thật đấy. Nếu lắp đầy đội hình thì cứ 10 game sẽ có được 5 bưu kiện rồi. Giờ đừng nói là tìm đồng đội đáng tin cậy. Gặp được người không cướp đồ chắc cũng khó lắm rồi. Tìm đồng đội chắc chắn không vội được. Chỉ định loại bưu kiện hôm nay trước đi. Có thể chỉ định thức ăn, đồ uống, vũ khí trang bị, đồ dùng hàng ngày và vật dụng linh tinh. Chỉ định vũ khí trang bị trước đi. Trang bị tốt thì an toàn mới được đảm bảo. Lấy đồ dùng hàng ngày trước đi. Giờ tôi cần một số đồ dùng của phụ nữ. Cô, được thôi. Tôi biết rồi, phía trước có dương vật tư kìa. Là một dương tài nguyên 3 sao. 3 sao sẽ nổ đấy. Cô cẩn thận một chút. Ra cái gì rồi? Chỉ là vật tư cơ bản thôi. Không có món gì ngon cả. Lên xe đi thôi. Kiếm vật tư trong phó bản đúng là nhanh thật. Giờ chỉ còn thiếu thủy tinh và linh kiện điện tử là có thể nâng cấp rồi. Quan trọng vẫn là tài năng của anh hữu ích đấy. Nếu không đừng nói là nâng cấp xe. Có khi người bị cướp lúc này chính là chúng ta rồi. Nói đúng đấy, nhưng tôi có lòng tin sẽ trở thành bá chủ một phương ở đây. Được ghép đội với tôi. Coi như cô gặp vận may lớn rồi đấy. Cái gì? Anh định lái xe tông vào vận may à? Ôi giời, ở đâu lù lù ra một chiếc xe tải 100 tấn thế này? Thu hoạch trong phó bản lần này khá dồi dào. Vì thế hai người cũng không vội vã lên đường tìm vật tư nữa. Cứ thong thả mà lái xe, chờ đợi thời gian phó bản kết thúc. Ô, phía trước lại có một dương vật tư nữa kìa. Phó bản này đúng là quá tuyệt vời. Tài nguyên phong phú, môi trường lại tốt. Thật sự có chút không nỡ rời khỏi đây rồi đấy. Cửu Tinh vừa dừng xe xong, đang chuẩn bị vui vẻ đi thu thập phần vật tư phó bản cuối cùng, thì ngoài xe đột nhiên hiện ra một bóng đen khổng lồ, đang tông vào chiếc xe van nhỏ của họ. Chỉ thấy một con gấu đen còn cao hơn cả xe, đang trồm lên xe, cố gắng muốn húc lật chiếc xe van. Cửu Tinh nhanh chóng khởi động xe chạy về phía trước, mà con gấu đen vẫn không chịu bỏ cuộc, đuổi theo phía sau. Chật, tiếc mấy cái dương tài nguyên đó quá. Tiểu Bạch, cô giữ chắc vô lăng đi, vật tư đã tới tay thì không thể không lấy. Ha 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 ha. Đây là do mày tự trúc lấy thôi. Tay gấu kho tàu, tay gấu hầm thanh đạm, tay gấu sốt bí truyền, tay gấu nướng than hoa. Ha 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 ha.
Tiểu Bạch, dừng xe. Con gấu này sao mà to thế không biết. Cũng may lúc nãy không xuống xe. Nếu không nó tác động vật lý cho một phát chắc chúng ta bay màu luôn rồi. Tuy rằng thu hoạch được con gấu to thế này, nhưng bỏ lỡ dương vật tư thì đúng là đáng tiếc. Chỉ quy định xe không được lùi lại. Có lẽ người thì được đấy. Chúng ta cũng mới chỉ đi quá hơn 100 mét thôi. Chạy đi chạy về không tốn bao nhiêu thời gian đâu. Lỗ hổng quy tắc à? Để hỏi hệ thống thử xem đã. Hệ thống, ra đây. Cửu Tinh đem ý tưởng lúc nãy của Tiểu Bạch nói cho hệ thống, đồng thời hỏi xem làm vậy có bị trừng phạt gì không. Hệ thống nghe xong ý tưởng của họ, chỉ trả lời đúng một câu, lợi dụng lỗ hổng quy tắc. Đồ không biết xấu hổ, hừ. Hệ thống tuy không đồng ý với ý tưởng của họ, nhưng không phản đối tức là mặc định rồi. Hai người nhanh chóng chạy tới điểm vật tư để thu thập, rồi nhanh chóng chạy ngược lại lên xe. Hai người vừa trở lại trong xe, trong rừng bên cạnh lại truyền tới tiếng gầm thét khủng khiếp. Cũng may chúng ta chạy nhanh. Hi hi, lúc nãy hai cái dương ra món gì ngon không? Có một ít xăng, thỏi sắt và nước khoáng. Sau đó còn có một thứ đặc biệt nữa đấy. Phát hiện chứng nhận mở vật tư sơ cấp của bàn làm việc. Có sử dụng chứng nhận mở vật tư sơ cấp của bàn làm việc không? Cái này là thứ gì vậy? Sau khi sử dụng vật phẩm này, tất cả vật tư sơ cấp trong bàn làm việc đều có thể chế tạo, không cần bản vẽ. Thì ra là một tấm bản vẽ vạn năng. Tuy là sơ cấp nhưng cũng coi là đồ tốt rồi. Sử dụng chứng nhận này đi. Được rồi, chứng nhận mở vật tư sơ cấp của bàn làm việc đã được sử dụng. Hai người đang cảm thấy vui mừng. Vì thu hoạch của phó bản lần này, thì thời gian phó bản cũng vừa vặn kết thúc. Phó bản rừng rậm cuồng dã kết thúc. Tất cả đội xe sau 10 giây nữa sẽ được dịch chuyển về con đường ban đầu. Hai người vừa trở lại sa mạc nóng bỏng. Một luồng hơi nóng từ cửa sổ ùa vào trong xe. Cửu Tinh vội vàng đóng cửa sổ xe và bật điều hòa. Nhiệt độ này ít nhất cũng phải hơn 40 độ rồi đấy. Không biết thời tiết nắng nóng này còn kéo dài bao lâu nữa. Đây mới là ngày thứ 3 thôi. Em rằng sau này sẽ ngày càng nóng hơn. Cửu Tinh mở kênh chat khu vực ra. Muốn xem có tin tức gì không? Vừa nhìn vào số lượng người là đã thấy sốc rồi. Trước khi vào phó bản còn hơn 9.000 người. Giờ chỉ còn lại hơn 7.000 người thôi. Nhìn bên kia xem, có phải có thứ gì đó không? Tiểu Bạch không nhận ra sự kinh ngạc của Cửu Tinh, mà lại phát hiện ra điểm sáng trong cát vàng đằng xa trước. Đó có phải dương vật tư không? Khoảng cách xa quá lại còn phản quang nữa, nhìn không rõ là cái gì. Càng xa đường cao tốc thì càng nguy hiểm. Nếu chỗ đó thực sự là dương vật tư, thì không phải là hàng xịn thì cũng là cái hố lớn thôi. Cửu Tinh từ trong ba lô lôi ra cái kính thiên văn phiên bản tín xì xì để quan sát kỹ lưỡng. Trông giống như một chiếc xe bị vùi trong cát ấy. Đem nó đi phân giải thành nguyên liệu. Xe của chúng ta có thể nâng lên cấp 4 rồi đấy. Vật tư không xuất hiện ở bên cạnh con đường, mà lại là mới ở trong sa mạc. Chuyện này quá sức bất thường. Muốn lấy được nó em là mức độ nguy hiểm không hề thấp đâu. Anh có phải quên là tôi còn có một chiếc mô tô không? Loại bãi cát này dễ làm xe bị lún nhất đấy. Xe mô tô thì không sợ chuyện đó đâu. Nếu xuất hiện nguy hiểm gì khác, anh cứ việc triệu hồi tôi về là được rồi. Dù sao tôi cũng chẳng có thần hộ mệnh gì. Được rồi, vậy cô cẩn thận một chút nhé. Tiểu Bạch trình độ lái ông tô thì bình thường, nhưng kỹ thuật lái mô tô thì tuyệt đối là chuyên nghiệp. Mau đi thôi, cát chặn nước trôi. Ở trên bãi cát, chỉ cần duy trì tốc độ xe nhanh một chút thì sẽ không dễ bị lún vào trong cát. Địa hình sa mạc đối với cô ấy mà nói chẳng có gì thử thách cả. Cửu Tinh thì ở phía sau, dùng kính thiên văn luôn theo dõi tình hình của Tiểu Bạch. Tiểu Bạch đã tới nơi chôn xe, cảnh giác quan sát xung quanh. Sau khi xác định không có nguy hiểm gì, mới thu chiếc mô tô của mình vào túi chứa đồ trước. Sau đó đi tới bên cạnh chiếc ông tô bị vùi trong cát kia. Một chiếc xe lớn thế này chắc chắn có thể tháo ra được không ít đồ đây. Vì chiếc xe đột nhiên biến mất, mặt đất ban đầu nhanh chóng sụt lún, biến thành một cái hố sâu khổng lồ. Các dưới chân Tiểu Bạch cùng với người cô ấy đều trượt về phía hố sâu. Cô không sao chứ? Nhìn Tiểu Bạch đang ngồi dưới đất, Cửu Tinh tuy có chút lo lắng, nhưng anh tin là Tiểu Bạch không bị thương tích gì. Cũng vì bộ liên chiêu triệu hồi mượt mà này, họ đã vận dụng rất nhiều lần rồi, phối hợp vô cùng hoàn mỹ, kích thích quá đi mất. Chiếc xe đó phân giải ra được rất nhiều thỏi sắt và thủy tinh, còn có cả linh kiện điện tử nữa. Nguyên liệu để nâng cấp xe của chúng ta đủ rồi đấy. Để tới lúc nghỉ ngơi rồi hãy nâng cấp. Giờ mà nâng cấp thì phải đứng đợi nửa ngày dưới trời nắng to này đấy. Cửu Tinh và đồng đội đã an toàn có được vật tư lần này.
và tiếp tục lên đường. Nhưng còn có nhiều người hơn nữa thì đã mãi mãi nằm lại ở mảnh sa mạc này rồi. Lúc chập choạng tối là thời điểm tốt nhất để nâng cấp xe. Vừa không có cái nắng gắt ban ngày, vừa không có sự nguy hiểm của ban đêm. Mới có mấy ngày mà đã lại nâng cấp rồi. Liệu chúng ta có phải là đội đầu tiên sở hữu xe cấp 4 không nhỉ? Chắc chắn rồi. Trong kênh chat, sở hữu xe cấp 3 đã được gọi là đại lão rồi. Nhiều đội xe vẫn còn đang là xe cấp 2, thậm chí là cấp 1 thôi. Theo một tiếng thông báo vang lên, việc nâng cấp xe đã hoàn tất. Hai người đứng dậy kiểm tra tình hình của xe và đều đã kinh ngạc. Chúc mừng người chơi đã trở thành người chơi sở hữu xe cấp 4 đầu tiên. Hệ thống trên xe của bạn đã được nâng cấp thêm hệ thống tự lái cao cấp. Hi hi, trên đường cao tốc ban đêm, một chiếc ô tô đang lao nhanh về phía trước. Nhưng trong buồng lái lại không có một bóng người nào. Chỉ có lộ trình di chuyển trên màn hình hiển thị và một hệ thống thông minh. Hai người cửu tinh thì đang ở không gian sinh hoạt phía sau. Hầu như là vớ bẫm rồi. Lần nâng cấp này không chỉ tăng thêm lái xe thông minh mà còn mở rộng không gian sinh hoạt nữa, đồng thời trang bị cả nhà bếp và nhà vệ sinh. Tất nhiên là nhà bếp và nhà vệ sinh hơi thiếu nước một chút. Này, giờ chúng ta đã có nhà vệ sinh rồi. Tôi có thể tắm một cái không? Ban ngày đi lấy vật tư, giờ trên người toàn là cát bụi thôi. Tôi chỉ dùng một chút xíu nước thôi là được rồi. Cô là đại công thần mà. Thưởng cho cô đi tắm là chuyện nên làm. Chỉ là nước tắm xong thì giữ lại nhé. Lát nữa có việc cần dùng đấy. Tiểu Bạch nhanh chóng tắm xong, xách một xô nước đi tới thì thấy cửu tinh mắt sáng rực lên. Cô ấy cực kỳ nghi ngờ cái tên cầm thú này. Lúc này có phải đã nhìn trộm mình tắm không nữa? Anh đang làm cái gì thế? Này, hỏi anh đấy. Còn nhìn nữa hả? Hừ, ha ha ha, cô mau qua đây đi. Cho cô xem món bảo bối này. Mê mâng, tôi thấy mình cứ mặc quần áo chỉnh tề rồi hãy xem thì hơn. Cái bảo bối anh nói chính là cái này à? Chẳng phải chỉ là một cái màn hình hiển thị thôi sao? Nó không phải là một cái màn hình hiển thị bình thường đâu, mà là hệ thống điều khiển trung tâm của cả xe đấy. Này, Tiểu Tân. Tôi đây, có gì có thể giúp được ngài? Đem xô nước dưới đất kia lên kệ. Vào sàn giao dịch giao bán đi. Giá 5 lít xăng, được rồi, một xô nước tắm. Giá 5 lít xăng đã lên sàn giao dịch rồi. Sao tên sản phẩm lại trực tiếp ghi là nước tắm thế kia? Thế này thì bán làm sao được nữa? Sàn giao dịch đều là hàng thật. Không được tự ý thay đổi tên hàng hóa đâu. Dám bán cả nước tắm của tôi sao? Kinh tởm quá đi mất. Chỉ là thêm một chức năng tự động bán đồ thôi mà. Đâu đến mức gọi là bảo bối chứ. Tất nhiên không chỉ có một chức năng này rồi. Quan trọng nhất là nó tự có radar. Có thể dò tìm trong phạm vi 100 mét các điểm vật tư và vật thể đang di chuyển đấy nhé. Lợi hại quá đi. Y như là hắc vậy đó. Đột nhiên trên màn hình hiển thị có một lượng lớn thư chưa đọc. Hơn nữa ngày càng nhiều hơn. Cửu tinh chẳng cần đoán cũng biết. Chắc chắn là vì bán nước tắm mà gây ra sự phẫn nộ trong cộng đồng rồi. Đây đều là những tin nhắn hỏi thăm của người khác gửi tới thôi. Hi hi hi, Tiểu Tân. Mở chức năng chặn bạo lực mạng đi. Đêm đã khuya rồi, đi ngủ thôi. Sau khi dừng xe xong thì hai người đi ngủ. Tuy rằng trong kênh chat có rất nhiều người chửi anh ta, nhưng số nước tắm đó vẫn nhanh chóng được bán sạch. Dù sao thì cái giá đó so với nước uống sạch thì rẻ hơn rất nhiều rồi. Đầu tiên, thời gian bảo hộ tân thủ của sinh tồn đường cao tốc đã hết. Sa mạc nóng bỏng nâng cấp thành hỏa ngục. Chúc người chơi may mắn. Ngày thứ tư của sinh tồn đường cao tốc, hai người nhìn cảnh tượng ngoài cửa sổ mà đều ngẩn ngơ. Hỏa ngục mà hệ thống nói đến không phải là một cách ẩn dụ cường điệu đâu, mà đó là sự thật. Hai người đi ra ngoài xe, sức nóng không ngừng ùa vào người. Vừa hết thời gian bảo hộ tân thủ mà đã chơi gắt thế này rồi sao? Ít nhất thì cũng chẳng cần sợ bị cảm lạnh nữa rồi. Hai người xem xét xong tình hình bên ngoài thì vội vàng quay trở lại trong xe, bật chức năng chắn sáng của cửa sổ xe lên. Tiểu Tân. Tôi đây, khởi động phương tiện. Bật chế độ tự lái, được rồi. Đột nhiên xuất hiện chế độ địa ngục thế này. Xem ra lại sắp đào thải thêm một lô người lớn nữa rồi. Cô đang xem cái gì thế? Trong kênh khu vực có người nói là điểm vật tư hôm nay phải 200 game mới xuất hiện một lần đấy. Chuyện nằm trong dự tính thôi. Ngày đầu tiên là 50 game xuất hiện dương vật tư, sau đó mỗi ngày tăng thêm 50 game. Không biết sau này có tăng mãi không nữa đây. Anh mau lại xem này, lại có người đang bán đồng đội kìa. Bán một bé lâu ly đáng yêu đây. Thực sự là nuôi không nổi nữa rồi. Chỉ cần 10 lít xăng là được. Đúng là cặn bã mà, lại dám bán cả đồng đội nữa chứ. Trong kênh chat ngay lập tức nổ ra một đống thông tin chỉ trích và mắng nhiếc. Nhưng cũng có những kẻ có ý đồ xấu, trực tiếp mặc cả giá ngay trong kênh chat luôn. Chúng ta mua cô bé đó về đi. Sau này dương tài nguyên chắc chắn sẽ ngày càng khó kiếm. Muốn có vật tư vẫn phải dựa vào bưu kiện giao hàng thôi. Tôi cũng thấy khá đồng cảm với người đó. Nhưng mà tùy tiện mua một người về, liệu có nguy hiểm gì không? Chẳng lẽ tôi lại không đối phó nổi một bé Lovely sao?
Nếu ổn thì giữ lại. Còn nếu nó dám có tâm địa xấu xa gì, ha ha, thì trực tiếp tiễn đi luôn. Sau khi giao dịch hoàn tất, hai người chờ đợi đồng đội mới đến. Chào mọi người, tôi tên là Vân Anh. Gia hú, chào mọi người, tôi tên là Vân Anh đây. Hi hi, thấy nắm đấm to bằng bao cát này chưa? Tôi thấy cô ấy một đấm có thể tiễn anh đi luôn đấy, ha ha. Cơ bắp cuồn cuộn thì đã sao chứ, chưa chắc cô ấy đã biết tác động vật lý đâu. Bậc thầy đối kháng thiên phụ Ishigi đấy. Sau này mong được chiếu cố nhiều hơn. Chuyện này không đúng lắm, cô mạnh như thế này, sao lại bị đoàn xe cộ bán đi chứ? Ha ha, thật ra là tôi bảo họ bán tôi đi đấy. Đoàn xe cộ đó nghèo quá rồi, ăn không đủ no nữa. Bụng đói rồi phải không? Tiểu Bạch liền lấy từ trong ba lô ra một đống lớn đồ ăn vặt. Nhìn Vân Anh mà nước miếng cứ chảy ròng ròng, nhưng vẫn lịch sự hỏi một câu: tất cả những thứ này đều cho tôi ăn sao? Sau khi Vân Anh được cho phép mới bắt đầu ăn lấy ăn để. Chúng ta có thể giữ cô ấy lại không? Tôi thấy cô ấy không giống người xấu. Tôi thấy cũng được. Cô ấy chỉ là một kẻ tham ăn thôi mà. Dù sao thì ngày nào chúng ta cũng bóc được đồ ăn từ bưu kiện, đủ để nuôi cô ấy rồi. Phát hiện dương vật tư ở gần đây, xe đã dừng di chuyển. Vui lòng xuống xe để thu thập. Này anh Tử, đến lúc xuống xe làm việc rồi. Ba người xuống xe tìm kiếm vật tư. Chỉ thấy trên một khối nham thạch đã đông cứng cách đó không xa có 6 cái dương vật tư đang lơ lửng. Thế này chẳng phải hại người sao? Sao như vậy thì lấy kiểu gì? Tôi thì có thể nhảy qua đó. Chỉ sợ khối đá kia không chịu nổi mà chìm xuống thôi. Đừng mạo hiểm thì hơn. Tôi nhớ trong bưu kiện hôm qua có bóc được 3 cái sao phơi đồ, buộc chúng lại với nhau. Chiều dài chắc là đủ để chạm tới dương vật tư rồi. Tiểu Bạch nói xong, liền lấy sao phơi đồ ra buộc lại ngay lập tức và lắp thêm một cái móc ở đầu sao. Sử dụng cái sao này đã thuận lợi móc được dương vật tư vào sát lề đường. Anh Tử, đến lượt cô trổ tài rồi, được thôi. Mặc dù năng lực của Vân Anh rất mạnh, nhưng Cửu Tinh vẫn chuẩn bị sẵn sàng cho một cuộc va chạm từ phía sau. Phải nói là vận may của Vân Anh rất tốt. Mở 6 cái dương đều là vật tư cả, không hề xuất hiện sinh vật lạ nào. Sau đó cả ba đã quay trở lại xe an toàn. Bảng xếp hạng đoàn xe toàn cầu đã được công bố. Bảng xếp hạng được cập nhật theo thời gian thực. Sau này hệ thống sẽ phát thưởng dựa trên thứ hạng. Đoàn xe của bạn đạt vị trí thứ nhất toàn cầu. Phần thưởng là quay về Lam Tâm thu thập vật tư. Thời gian giới hạn là 1 giờ. Cho tôi quay về Lam Tâm sao? Về đó rồi thì ai mà thèm quay lại đây nữa. Quay lại tôi làm con cún luôn. Cuối cùng tôi cũng về rồi. Đây thực sự là Lam Tâm sao? Ba người bị truyền tống đến một thành phố xa lạ, nhưng nơi này không có sự phồn hoa vốn có. Trong tầm mắt chỉ toàn là những bức tường đổ nát. Tiểu Bạch thậm chí còn nghi ngờ có phải họ đã xuyên không vào một cuốn tiểu thuyết mà thế nào không. Bắt đầu đếm ngược 1 giờ. Hết thời gian sẽ cưỡng chế quay về. Lần này anh làm con cún chắc rồi. Ha ha, sao Lam Tâm lại biến thành thế này nhỉ? Chẳng lẽ hệ thống đang lừa chúng ta sao? Cả thế giới đều xuyên đến thế giới sinh tồn rồi. Thành phố không có con người duy trì chắc chắn sẽ lụi tàn thôi. Mới có mấy ngày, không đến mức biến thành thế này đâu. Tôi đoán nơi này chỉ là một phó bản giống như rừng rậm cuồng dã thôi. Giờ không còn suy nghĩ nhiều như vậy nữa. Mau chóng thu thập vật tư đi. Ba người đi bộ trên đường lớn. Mục tiêu là tìm xe. Nhưng trên phố trống hoác, đến một chiếc xe đạp cũng chẳng thấy. Trong cửa hàng ngoại trừ mấy cái giá sắt ra thì chẳng có món hàng nào cả. Thực sự không có gì để lấy. Đành phải đi đập kính cửa sổ, tháo giá sắt khắp nơi. Cứ ngỡ là đi thu gom vật tư, ai dè thành đi nhặt đồng nát. Đã hết thời gian 1 giờ. Chuẩn bị quay lại thế giới sinh tồn. Ba người vừa mới trở lại thế giới sinh tồn, liền nghe thấy tiếng cảnh báo của hệ thống trên xe. Vội vàng kiểm tra cảnh báo. Tiểu Tân ơi, đây là cảnh báo nguy hiểm gì vậy? Phía sau xe 50 mét trên đường xuất hiện lưu hỏa. Đang tiếp cận xe với tốc độ nhanh. Có khởi động xe để rời khỏi đây không? Ái chà, mau đi thôi, mau đi thôi. Tiếp tục đi thôi. Lưu hỏa đã chảy đến tận đuôi xe rồi. Lưu hỏa dùng để loại bỏ những xe cấp thấp và những xe đã hết xăng. Đoàn xe của Cửu Tinh vốn dĩ sẽ không thấy lưu hỏa. Chỉ là do đã dừng lại 1 giờ, cái cơ chế đào thải cuối bảng này lại có thể cháy đến tận vị trí số 1 bảng xếp hạng. Hạng nhất bảng xếp hạng mà lại bị đào thải sao? Cơ chế này cứ đuổi theo sát nút. Vật tư dọc đường cũng không dám thu thập.
Đến tối lưu hỏa mới ngừng tiến về phía trước. Đống lửa chết tiệt đó cuối cùng cũng dừng lại rồi. Tất cả là tại cái phần thưởng chết tiệt đó. Nếu không chúng ta cũng chẳng phải thê thảm thế này. Vừa nãy tôi đã phân giải hết kính và đinh sắt rồi. Nâng cấp xe lên cấp 5, số kính và đinh sắt cần thiết đã đủ rồi đấy. Chỉ cần gom đủ các nguyên liệu khác nữa là chúng ta có thể trực tiếp lên cấp 5 luôn. Mọi người cũng đừng chỉ lo thu thập nguyên liệu chứ. Đồ ăn vặt sắp hết sạch rồi nè. Ha ha, đêm nay xe của chúng ta đừng dừng lại. Nếu không ngày mai lại bị Lưu Hòa đuổi theo chạy trối chết. Cửu Tinh và mọi người tận dụng chế độ lái thông minh để đi suốt đêm. Các đoàn xe khác cũng thay phiên nhau lái xe đêm, không dám dừng lại nghỉ ngơi. Thậm chí có những đoàn xe hết xăng để giữ mạng thì chọn cách đẩy xe tiếp tục tiến lên. Sáng sớm ngày hôm sau, khi mọi người vẫn còn đang ngủ say, một cái dương bưu kiện đã làm Cửu Tinh thức giấc. Do đêm qua đã đi suốt đêm, dương bưu kiện phần thưởng của hệ thống gần như chiếm trọn cả không gian sinh hoạt. Tinh, chúc mừng bạn nhận được 1000 bưu kiện. Tài năng của bạn đã thăng cấp. Nhân viên giao hàng đạt cấp NV3. Mỗi tuần có một bưu kiện có thể chỉ định vật phẩm. Lần thăng cấp tới cần đạt được 10.000 bưu kiện. Hãy tiếp tục cố gắng nhé. Trời đất ơi, nhiều bưu kiện thế này thì sao mà bóc cho hết. Mau bóc đi thôi, nếu không lát nữa đến chỗ đứng cũng chẳng còn đâu. Sáng sớm ba người đã bắt đầu chế độ bóc bưu kiện điên cuồng. Thứ nào phân giải ra nguyên liệu được thì phân giải luôn. Nhưng thứ không có giá trị sử dụng nhiều thì tất cả đều cho lên sàn giao dịch. Ngoại trừ một lần dừng xe thu thập vật tư ra thì cả buổi sáng chỉ toàn là bóc và bóc. Vật tư quá nhiều cũng là một loại phiền não. Cái hệ thống này sao không có chức năng tự động bóc bưu kiện nhỉ? Tôi phải đánh giá kén cho nó mới được. Trước đây áp lực công việc lớn thì dựa vào bóc bưu kiện để xả shipper JC. Giờ bóc bưu kiện lại trở thành công việc luôn rồi. Còn để cho người ta sống nữa không hả trời? Tôi thấy cũng tốt mà. Bóc được bao nhiêu là đồ ăn vặt, đủ cho tôi ăn trong mấy ngày rồi. Cô thích bóc đến thế sao? Vậy sau này bưu kiện cứ để cô bóc hết nhé, được không? Sau khi thăng cấp tài năng, một tuần có thể chỉ định vật phẩm trong bưu kiện một lần. Hiện tại thức ăn không thiếu, xe cộ tạm thời cũng chưa cần nâng cấp. Tôi thấy vẫn nên lấy thêm vài món dụng cụ đặc biệt thì hơn. Tôi cũng muốn có món đồ chơi để nghịch thử. Như thế thì tầm thường quá. Kiểu gì cũng phải đổi một món hàng nóng nào đó to lớn chút. Hệ thống mau ra đây. Tôi muốn chỉ định vật phẩm của tuần này. Hi hi, cho tôi một của Đông Phong 5 CD. Nhìn mặt ta xem có giống 5 C không hả?